Chỉ em cách tạo ảnh thẻ mà không cần ra tiệm với. Em đang ở nước ngoài mà phải làm ảnh thẻ, làm hồ sơ gấp thì làm cách nào để tự xử không? Có ngay nha anh em bơi hết vào đây tôi chỉ cho này. Xin giới thiệu với anh em một công cụ tạo ảnh chuyên nghiệp có tên là AppVip. Đây nhá, thì trước hết anh em truy cập vào link mà mình để dưới phần mô tả và dưới phần comment nhá. Sau đó anh em đăng ký tài khoản và sử dụng thôi. Và đây là giao diện chính của AppVip. Anh em sẽ bấm vào đây, cái phần chỉnh sửa ảnh AI này nhá. Và nó sẽ hiện ra cái giao diện như thế này. Anh em nhìn sang bên tay trái này nhá. Nó sẽ có các danh mục chỉnh sửa như ảnh cưới, ảnh thẻ, vân vân. Thì mình sẽ giới thiệu vào các video sau. Cái quan trọng là phần tạo ảnh thẻ này. Thì anh em tích vào cái phần tạo ảnh thẻ nhá. Rồi anh em tải ảnh của mình lên. Một vài tấm, nếu như em nghi ngờ về độ đẹp trai xinh gái của mình thì cứ tải nhiều lên. Cái nào đẹp thì mình lấy nhá. Đây, ví dụ mình sẽ tạo với một vài tấm ảnh của mình. Thì mình cũng không đẹp trai lắm. Mình tải lên vài tấm cơ bản như vậy thôi. Đấy, xong anh em nhìn phần bên phải này nhá. Cái phần này quan trọng này. Anh em thấy chọn trang phục ảnh thẻ chưa? Sơ mi trắng rồi cả học sinh hay áo vest đều sử dụng được cho cả nam cả nữ nha anh em. Thì cơ bản ảnh thẻ đều là sơ mi trắng thì mình lấy luôn là sơ mi trắng. Sau đó anh em chọn độ phân giải. Anh em muốn nét thì mình để 2K nhá. Còn tỷ lệ thì tùy mục đích anh em sử dụng thôi. 4:6 và 3:4. Còn phần số lượng này tùy anh em muốn tạo ra bao nhiêu ảnh với một tấm thì mình chọn nhá. Cái quan trọng tiếp theo là server này. Mình khuyến khích anh em chọn server 2 này vì nó xử lý nhanh mà không cần chờ đợi lâu. Nó không bị gián đoạn trong giờ cao điểm nha anh em. Việc còn lại chỉ với một ấn tạo ảnh, anh em đợi chắc khoảng chưa đến 1 phút là có ảnh cho anh em rồi nhá. Đây, anh em xem ảnh ra chuẩn, không khác gì ảnh gốc luôn. Không thay đổi quá nhiều đến khuôn mặt, nó giống hoàn toàn tới 99%. Đấy, chỉ với một công cụ đã giúp anh em làm ảnh thẻ mọi lúc mọi nơi, không cứ là tại nhà. Mà anh em ở châu Âu hay ở Ai Cập đều làm được hết nhá. Ok, anh em nào quan tâm sản phẩm bên mình thì liên hệ trực tiếp với mình nhá. Cảm ơn anh em rất nhiều.